Mến chào cô chú, anh chị và các bạn. Trong cái thời gian ngắn em đã làm xong kẹo đậu phộng tẩm mè. Thì cái này nó có cái ưu điểm là ăn nó ít ngọt. Những cái hạt mè nó bao bọc ở bên ngoài á, ăn thơm thơm, béo béo, giòn, ngon lắm luôn à. Và cái ưu điểm ở nữa là mình ăn ít được, mình ăn bao nhiêu thì mình lấy ra bấy nhiêu thôi. Vâng, và hy vọng với chia sẻ nhỏ của em sẽ giúp cho cô chú có một cái món kẹo mới để mình ăn Tết. Bây giờ xin mời anh chị cùng em làm kẹo đậu phộng nha. Em dùng 200g mè trắng, đem đi rửa sạch để ráo rồi thì rang cho thơm lên. Rửa như này á, nó giúp cho loại bỏ những cái bụi bẩn, đồng thời khi mà mình rang á, từ cái hạt mè ướt nó chuyển qua khô rồi nó vàng giòn á, thì nó sẽ rất là thơm. Đây cũng là một cái mẹo mà khi mà mình rang mè mình cần áp dụng. Để cho mè ráo rồi thì em bắt cái chảo lên và cho nóng chảo luôn ha. Và nên dùng cái chảo chống dính á, thì nó sẽ tốt hơn. Em dùng cái chạn cái bản to to về nè, để mình đảo cho nó sát cái chảo á. Mình đảo cho nhanh tay dùm em nè, đảo liên tục ha. Thì lúc đầu để lớn lửa dùm em nha. Đấy, bây giờ cái hạt mè nó bắt đầu nó khô, nó rời ra từng hạt rồi nè. Em giảm nhỏ lửa nha. Mình giảm thật là nhỏ lửa và mình rang cho đến khi nó vàng già thì mình ngưng lại. Đó, bây giờ nó rời đều ra từng hạt mà nó bóng hạt mè nè. Nhưng mà chưa được đâu, nó phải vàng hơi nâu nâu thì lúc đó ăn nó mới thơm. Khi mà rang đậu phộng và rang mè thì anh chị chọn cái chảo nó dày chút xíu. Mình rang á, nó nóng, nó đầm, mà cái chảo nó rất là nóng thì đậu phộng nó sẽ thơm, nó giòn. Đấy, cái hạt mè của em bây giờ nó vàng rồi nè, nó phải vàng già một chút xíu thì mình ăn mới thơm. Và khi mà mình làm cái kẹo xong á, mình để lâu mình ăn nó vẫn thơm. Nếu mà mình rang nó còn trắng á, anh chỉ để 1-2 ngày á, mình ăn là đã nghe cái mùi nó ải ải, nó không còn thơm nữa đâu. Đảo để cho nó nguội bớt ha. Em tắt lửa rồi nè, tắt lửa rồi nhưng mà vẫn tiếp tục đảo để cho nó nguội bớt. Bây giờ thì đưa cái mè này ra và mình để cho nó nguội rồi mình bảo quản ở trong cái keo ha, để cho nó kín gió, cho nó giữ mùi thơm nè. Em sẽ làm nóng chảo trước ha. Nóng chảo rồi em cho muối vào đây nè, vừa kín cái mặt chảo là được ha. Và mình rang cho cái muối nó nóng trước đi. Ở đây là 100g muối, để cho cái đậu phộng này nó được giòn thơm. Hạt đậu phộng ăn nó ngọt, nó béo á, thì cần phải có một chút muối. Cho muối vào sẽ giúp cho cái đậu phộng mình rang nó được nóng đều. Đây là 300g đậu phộng. Em đã lựa những cái hạt xấu ra rồi nè. Đậu phộng thì anh chị chọn loại nào cũng được, quan trọng là hạt đậu phộng phải căng tròn. Và khi mà mua về thì anh chị lựa những cái hạt nhỏ, những cái hạt hư ra giùm em ha. Bây giờ muối nóng rồi, em sẽ cho đậu phộng vào nè. Đảo đều tay giùm em. Anh chị rang mới đầu nhỏ lửa thôi nha. Bởi vì nếu mà nó nóng thì cái hạt đậu nó sẽ giãn ra và nó sẽ nứt á. Cho nên mình để nhỏ lửa thôi. Và mình đảo nhẹ nhàng. Đảo cho đến khi mà cái hạt đậu nó đã có cái độ nở nhất định rồi thì lúc đó anh chị có thể tăng lửa lên một chút xíu. Rồi mình đảo nhẹ nhàng cho đến khi mà cái hạt đậu phộng mình rang nó giòn, nó vàng, nó thơm là được á. Cái hạt đậu phộng em rang đến lúc này nó đã được rồi nè. Em bóc thử cái hạt ra, bên trong nó có cái màu vàng nâu nâu đó. Nó phải vàng nâu già một tí xíu á, thì anh chị ăn cái hạt đậu phộng nó mới thơm mà nó ngọt, nó béo ha. Còn mà nó còn trắng á, là mình ăn cái hạt đậu phộng nó chỉ có béo thôi. Nó không thơm mà nó không có cái độ ngọt, ăn ngán lắm. Rồi xong rồi, bây giờ em tắt bếp nè. Đảo thêm mấy cái nữa đi. Rồi mình sẽ ủ nó vào trong một cái tấm vải hay một cái túi vải ha. Đấy, em để nguyên cái rổ này, em để vào trong tấm vải này nè, ủ lại đây một lúc thôi. Khi mà mình đưa tay vào mình bóc cái hạt đậu phộng mà nó không có còn nóng quá đó, thì lúc đó là mình tróc vỏ được rồi á. Em có nhánh gừng 50g, bây giờ em xắt nhỏ ra rồi thì mình xay nhuyễn ra, vắt lấy cái nước cốt.
Cho vào trong cái cối này xay nhuyễn ra rồi mình vắt lấy nước ạ. Mình cho vào đây 5 muỗng canh nước. Hạt đậu phộng này anh chị cứ ủ đi rồi nó hơi nguội là mình đem mình tróc vỏ dùm em nha. Mình bóp nhẹ nhàng thôi thì nó sẽ rời được cái vỏ ra mà nó ít có bị bể. 300g hạt đậu phộng em đã bóc vỏ rồi nè. Anh chị bóc nhẹ nhàng thôi thì nó sẽ còn nguyên hạt nè ha. Bước tiếp theo thì em sẽ đi nấu nước đường để chúng ta làm kẹo đậu phộng. Em cho vào đây 200ml nước đun sôi á. Mình dùng nước nóng để cho cái đường nó nhanh tan ha. 300g đường cát. Có thể dùng đường cát vàng tùy ý anh chị nhé. Khuấy cho tan đường trước đi. Khuấy cho tan đường rồi em bật lửa lên nấu. Để lửa nhỏ thôi dùm em. Mà khi nấu rồi thì em không có khuấy nữa ha. Và bây giờ nó sôi lên rồi nè anh chị. Em sẽ nêm vào đây một chút xíu muối để cho nó đậm đà hơn ha. 50g nước cốt gừng. Sau khi mà cho nước gừng vào rồi thì em nấu tiếp tục để cho nước đường nó kẹo lại nè. Lúc này anh chị nhìn cái bề mặt á, bong bóng của nó nhiều hơn nè. Và nó dày đặc hơn, tức là nó đã kẹo hơn rồi đó, nhưng mà vẫn chưa được đâu. Bây giờ thì em sẽ cho vào đây một miếng nước cốt chanh để cho cái nước đường nó không bị lại đường mà nó thơm nữa. Khoảng 1 muỗng canh anh chị nè. Lúc này thì em nghe cái mùi nước đường, gừng và nước cốt chanh nó bay lên thơm rồi nè. Nhưng mà vẫn chưa được đâu, để đến cái lúc mà nó kẹo lại để cho đậu phộng vào được là cũng còn lâu. Khi mà cái nước đường càng kẹo thì nó lại cái bong bóng nó càng to lên này anh chị. Làm kẹo đậu phộng nó có cái điểm khó nhất là nấu nước đường này nè. Em cũng muốn chia sẻ chi tiết cái việc nấu nước đường này nè. Nếu mà anh chị nào đã từng làm kẹo đậu phộng rồi thì nó đơn giản thôi. Còn những anh chị mà chưa từng làm, mình mới làm lần đầu á, thì đây cũng là cái điều kiện để anh chị hiểu rõ và mình làm nó dễ thành công hơn. Đó, lúc này cái bong bóng nó dày đặc nè, nó kẹo hơn rồi đó. Nhưng mà mình thấy là cái màu sắc nó vẫn còn đang trắng, cho nên là mình tiếp tục mình nấu ha. Cái khó là anh chị phải canh lửa cho nhỏ thôi, đừng để lửa lớn. Mình nấu lâu thì cái nước đường nó mới ngon. Đây nè, những cái viên đường nó dính lên thành chảo, em để bây giờ nó vàng hết lên rồi nè. Nếu mà mình khuấy á, là nó sẽ dính đầy lên trên thành chảo á, mình nấu lâu là nó cháy đen hết. Lúc này em nhìn thấy á, bong bóng nó nổi lên, nó có cái màu hơi nâu rồi nè. Em lại tiếp tục giảm lửa cho nó nhỏ hơn chút xíu nữa. Và em cho vào đây một chút xíu mạch nha. Một chút thôi, không cần nhiều đâu, nó khoảng cỡ 1 muỗng cà phê thôi. Thì cái mạch nha này nó sẽ giúp cho cái nước đường của mình nó có cái độ dẻo ha. Khi mà thành kẹo rồi mình ăn nó sẽ giòn. Thì không có cái mạch nha này thì anh chị khỏi cho vô. Cho mạch nha vào rồi thì anh chị khuấy nhẹ nhàng để cho tan đều ra. Cái bề mặt sôi rất là nhẹ, em giảm lửa rất là nhỏ luôn. Nhỏ, thiệt nhỏ để cho nó sôi từ từ như này nè, kẹo mới có cái độ giòn. Em thấy là cái nước đường của em nó đã chuyển qua cái màu nâu như thế này là được rồi nè. Và em thử cho anh chị xem cái giọt đường nha. Em nhỏ một giọt vào trong này, nó không có bị tan ra đó. Và mình lấy cái đũa mình thử đi. Nó có cái độ dẻo ha. Nó dính rồi nhưng mà nó có cái độ dẻo này, như này là đạt rồi đó. Bây giờ thì mình cho đậu phộng vào trong chảo và mình đảo lên luôn, mình làm kẹo ha. Mẹ thấy anh chị rang cho vàng như thế này nè, nó phải vàng sậm thì mới đạt được cái độ giòn thơm. Mang bao tay vào và cái lúc nó còn dẻo đó mình xe cho nó tròn lại. Đó, mình xe cho nó tròn lại là cái lớp mè nó bọc bên ngoài cái viên đậu phộng này.
Như vậy là trong cái thời gian ngắn em đã làm xong kẹo đậu phộng tẩm mè. Loại kẹo này có cái ưu điểm là một lớp mè bao bọc xung quanh nè, ăn rất thơm mà lại tốt cho sức khỏe nữa. Cô chú anh chị mình rang đậu phộng sao mà cho nó tới như này nè, cái màu nó phải nâu như này thì ăn nó mới có cái độ thơm, giòn và béo. Cũng giống như là chuối khi mà nó chín mùi nó mới ngọt, thì đậu phộng cũng vậy, mình phải rang tới nó mới có cái độ ngọt của đậu, còn không ăn nó ngán lắm, nó béo béo mà nó không có thơm. Thì cái này nó có cái ưu điểm là ăn nó ít ngọt. Ở trong này có đậu phộng, có mè bao quanh, và cái ưu điểm ở nữa là mình ăn ít được, mình ăn bao nhiêu thì mình lấy ra bấy nhiêu thôi. Vâng, và hy vọng với chia sẻ nhỏ của em sẽ giúp cho cô chú có một cái món kẹo mới để mình ăn Tết. Đây là cái món kẹo độc lạ cô chú mình có thể làm để biếu quà Tết. Chúc cho anh chị và các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.